Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Quanh-Kết Việt Nam. Và đây là Quanh-Kết News số phát sóng thứ 10. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giúp cho mọi người cập nhật những tin tức hot hit về công nghệ, các bài viết nổi bật xoay quanh Autodesk. Cùng mình bắt đầu video tuần này nha. Với mong muốn xây dựng và phát triển cộng đồng người dùng phần mềm Autodesk ngày càng lớn mạnh, trước đây, Quanh-Kết đã lập ra những group và fanpage trên Facebook về phần mềm Inventor như group hội người dùng Autodesk Inventor, AutoCAD, Fusion 360 và fanpage thiết kế Inventor cùng Quanh-Kết Việt Nam. Do nhu cầu trao đổi thông tin về phần mềm và giải pháp của Autodesk ngày càng nhiều, đặc biệt là Inventor, mới đây, Quanh-Kết Việt Nam đã tạo thêm một group trên nền tảng Zalo để mọi người thuận tiện hơn trong việc trao đổi và phát triển cộng đồng người dùng trên nhiều kênh đa phương tiện. Trong group sẽ có các chuyên gia kỹ thuật về Inventor của Quanh-Kết Việt Nam và những người có nhiều kinh nghiệm trong việc sử dụng phần mềm. Do đó, bạn có thể dễ dàng đặt câu hỏi, trao đổi và chia sẻ, cũng như cập nhật thêm các cải tiến mới của phần mềm. Ngoài ra, Quanh-Kết Việt Nam còn có các chương trình tặng quà cho các thành viên trong group như công cụ add-in, khóa học và các tài liệu nâng cao. Các bạn có thể quét mã QR trong ảnh hoặc click vào đường link bên dưới phần mô tả để tham gia cùng Quanh-Kết Việt Nam nhé. Autodesk luôn cố gắng cung cấp phần mềm cũng như giải pháp toàn diện đến cho tất cả các khách hàng. Chính vì thế, họ không ngừng đổi mới để chạy theo xu thế toàn cầu, nhất là trong thời kỳ công nghệ số hóa như hiện nay. Một thông tin Quanh-Kết Việt Nam muốn cập nhật đến các bạn về Autodesk để gỡ bỏ A360 Write và thay thế bằng Autodesk Write. Mọi dữ liệu còn lại trong A360 Write sau ngày 24 tháng 6 năm 2021 sẽ chính thức bị xóa bỏ và Autodesk Write được biết đến là nơi lưu trữ, xem và chia sẻ công việc, xử lý và hiển thị các tệp thiết kế Autodesk dễ dàng hơn bao giờ hết. Một số lợi ích của Autodesk Write như tải dữ liệu lên ổ đĩa đám mây cá nhân, sắp xếp và quản lý dữ liệu vào các thư mục, xem các thiết kế và mô hình 2D, 3D trên trình duyệt trên mọi thiết bị, chia sẻ tệp và thư mục với người khác để xem, chỉnh sửa, tải lên và quản lý dữ liệu. Với trình kết nối máy tính đã được cài đặt, bạn cũng có thể xem và sắp xếp các tệp được lưu trữ trong Drive từ các ứng dụng máy tính để bàn. Mỗi tài khoản của Autodesk đều được dùng miễn phí 25GB trong Autodesk Drive. Ngoài ra, Autodesk còn hỗ trợ cho người dùng một công cụ Autodesk Viewer giúp chia sẻ dữ liệu thiết kế miễn phí. Quanh-Kết cũng đã giới thiệu đến các bạn ở các số phát sóng lần trước. Các bạn có thể xem lại để tham khảo thêm về công cụ miễn phí này nha. Autodesk CFD là một phần mềm hỗ trợ người dùng tính toán và mô phỏng động lực học của các vật chất như chất lỏng, chất khí, dòng nhiệt. Từ đó, các kỹ sư hay các nhà phân tích sẽ có thể dự đoán một cách logic đường đi và sự lan truyền của các đối tượng vật chất trong thiết kế hoặc không gian được xét đến. Với Autodesk CFD sẽ cung cấp cho người dùng những công cụ mô phỏng nhiệt và dòng chảy chất lỏng một cách nhanh chóng, chính xác và linh hoạt. Qua đó sẽ giúp cho các nhà thiết kế tính toán được hiệu suất, tối ưu hóa thiết kế và thẩm định đặc tính của sản phẩm trước khi đưa vào sản xuất, giúp giảm thiểu các chi phí cho việc phải thực hiện các thí nghiệm thực tế và nhanh chóng đưa sản phẩm ra thị trường. Giải pháp này hỗ trợ cho rất nhiều lĩnh vực khác nhau như thiết kế hệ thống làm mát cho các thiết bị điện tử, xác định vị trí tối ưu bộ phận tản nhiệt và ống dẫn nhiệt, tính toán và hiểu các đặc tính nhiệt trong môi trường xây dựng, và còn rất nhiều lĩnh vực khác trong cuộc sống. Bạn có thể tìm hiểu thêm về các tính năng của Autodesk CFD thông qua video và bài viết được đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Khi nhắc đến Inventor Professional, chắc chắn hầu hết chúng ta đều biết được đây là một phần mềm hỗ trợ chuyên nghiệp cho lĩnh vực thiết kế chi tiết máy cũng như là thiết kế cơ khí. Tuy nhiên, hôm nay Quanh-Kết Việt Nam sẽ giới thiệu thêm cho mọi người một ứng dụng khác nữa của Inventor Professional, đó chính là thiết kế ngược. Inventor Professional cho phép người dùng có thể import các file scan 3D dạng mesh hoặc point cloud vào môi trường làm việc của phần mềm. Tùy thuộc vào mức độ phức tạp khác nhau của file sẽ ảnh hưởng đến thời gian để load các file scan 3D này.
Với bộ công cụ hỗ trợ để xử lý các đối tượng file được Autodesk trang bị, thì Inventor sẽ giúp cho các bạn có thể dễ dàng thao tác cũng như lấy lại được tham chiếu của đối tượng scan, từ đó mô hình hóa lại sản phẩm của bạn. Tuy nhiên, do đặc thù không phải là một phần mềm chuyên về thiết kế ngược, nên Inventor sẽ phù hợp và làm việc hiệu quả nhất đối với mô hình scan 3D đơn giản và không quá phức tạp. Quanket cũng đã thực hiện một webinar về ứng dụng Inventor trong thiết kế ngược. Các bạn có thể xem qua để nắm được quy trình thao tác cũng như những lưu ý khi thực hiện nhé. Link của video sẽ được đính kèm bên dưới phần mô tả. Với các số phát sóng lần trước, Quanket có chia sẻ đến các bạn các tính năng của Autodesk Build và cũng có đề cập đến một ứng dụng di động được tích hợp trong phần mềm này, đó chính là Blended Build. Trong số phát sóng lần này, Quanket xin trình bày rõ hơn để các bạn tham khảo thêm nhé. Blended Build là ứng dụng được sử dụng trên 2 triệu dự án trên khắp thế giới. Đây được xem là ứng dụng năng suất xây dựng số 1, cho phép các nhóm dự án làm việc và công tác từ mọi nơi. Các tính năng nổi bật của Blended Build có thể kể đến như xem và chia sẻ trang tính. Người dùng có thể truy cập vào trang tính, tạo và chỉnh sửa các thông số như kích thước, vật liệu hay chi tiết của nhà sản xuất một cách nhanh chóng và trực tuyến, tạo markup, issue, RFI, xem các tệp tin và so sánh các trang tính, xem và xuất ảnh, xem các thành viên dự án. Blended Build hiện đã có sẵn trên trình duyệt iOS và Android. Blended Build vẫn không ngừng phát triển nhằm đáp ứng được nhu cầu ngày càng gia tăng, cũng như giải quyết được bài toán tăng năng suất trong xây dựng. Hãy liên hệ ngay với Quanket để có thể hỗ trợ bạn rõ hơn về ứng dụng này với cả phần mềm Autodesk Build nhé. Kế toán tài chính là một bộ phận cực kỳ quan trọng và không thể thiếu đối với bất kỳ doanh nghiệp nào. Nhưng khi nói đến tính chất phức tạp của xây dựng, kế toán tài chính lại là một công việc hoàn toàn khác. Cùng với việc xử lý bảng lương và quản lý các khoản tiêu chuẩn phải trả và các khoản phải thu, nhóm kế toán cũng được giao một số nhiệm vụ khác bao gồm theo dõi và xử lý các thay đổi cam kết. Nhưng với việc cả hai bên làm việc ở các địa điểm khác nhau và thường sử dụng phần mềm bị ngắt kết nối để quản lý các hoạt động chi phí, họ phải đối mặt với việc mất thời gian là nhập dữ liệu trùng lặp, ngắt quãng quá trình chuyển giao thông tin. Hiểu được những khó khăn trên, vừa qua, Autodesk và HH2 đã có thông báo cho sự kiện kết hợp Sage 300 CRE và Autodesk Build. Một số lợi ích của việc tích hợp này có thể kể đến như: thứ nhất, độ chính xác của dữ liệu được đảm bảo khi tích hợp liên tục đồng bộ thông tin giữa Sage 300 CRE và Autodesk Build do một nguồn dữ liệu duy nhất. Thứ hai, giảm rủi ro về các vấn đề trách nhiệm pháp lý do các quy trình thủ công, lỗi của con người và dữ liệu không chính xác. Thứ ba, giữ cho các quy trình hoạt động trơn tru, có tính minh bạch của dữ liệu tăng lên. Thứ tư, có được khả năng hiển thị rõ ràng về trạng thái của các hạng mục với khả năng truy cập dễ dàng vào dữ liệu thời gian thực. Thứ năm, giảm thời gian ra quyết định với việc trao đổi dữ liệu hiệu quả và chính xác giữa các bộ phận. Thứ sáu, cho phép các nhóm hiện trường dự báo chính xác với dữ liệu chi phí thực tế từ kế toán. Bộ phận tài chính kế toán và nhóm dự án luôn phải kết hợp với nhau để đảm bảo thông tin luôn chính xác và ngân sách luôn đi đúng hướng. Với sự kết hợp của Sage 300 CRE và Autodesk Build giúp các nhóm xây dựng thành công hơn bằng cách tăng cường khả năng hợp tác và khả năng hiển thị dữ liệu giữa các nhóm phụ trách lĩnh vực và kế toán. AutoCAD Plan 3D là một phần mềm được phát triển trên nền tảng AutoCAD của hãng Autodesk, chuyên về thiết kế và mô hình hóa trong ngành công nghiệp dầu, khí ga, khí hóa lỏng và các lĩnh vực liên quan đến gia công và lắp đặt các hệ thống ống. Với sự trợ giúp của phần mềm này, người sử dụng có thể thiết kế lắp đặt các thiết bị công nghiệp, thiết bị bơm công chất lỏng và các phụ kiện liên quan đến hệ thống ống thông qua bộ thư viện mở có sẵn của phần mềm. Tăng độ chính xác và tốc độ cũng như giảm chi phí sản xuất là kết quả đáng chú ý của bộ công cụ này. Công ty Rosette Bali Service tại Massachusetts là công ty cung cấp kỹ thuật về chất lượng trong ngành khí tự nhiên. Họ đã sử dụng Plan 3D được bao gồm trong AutoCAD để tập trung cho công trình nghiên cứu của mình. Ông Matt Wood, người đứng đầu của Rosette Bali Service, và Bob Gilbert, nhà thiết kế đường ống cấp cao cho biết rằng các khó khăn đã được giải quyết khi dùng công cụ Plan 3D từ Autodesk và tạo nên sự khác biệt đối với các đối thủ cạnh tranh. Trước đây, làm việc ở chế độ 2D không có nhiều tính năng và chức năng, điều này đã làm giảm hiệu suất công việc của nhóm. Họ phải vẽ mọi thứ 3 hoặc 4 lần cho mọi góc độ. Còn bây giờ, bắt đầu làm việc với bộ công cụ Plan 3D, khi cần điều chỉnh độ dài, chỉ cần làm điều đó một lần. Khi bắt đầu một dự án, các mô hình 3D giúp phát hiện các xung đột, quản lý các sơ đồ mặt bằng thay đổi liên tục
và giảm thời gian quay vòng trong quá trình thiết kế đường ống. Việc thực hiện sớm các mô hình 3D cũng có lợi cho khách hàng, giúp họ thu thập thông tin đầu vào, cho dù đó chỉ là dự tính. Không chỉ dừng lại các mô hình 3D, Rosette Byline Service đang tìm cách mở rộng việc sử dụng 3D trong lĩnh vực này để tăng tốc quá trình thiết kế và tăng độ chính xác. Và đây là tất cả những gì mình muốn cập nhật và gửi đến các bạn trong video tuần này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo nhé!